Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, ánh nắng đã phủ xuống căn nhà nhỏ giữa vùng núi Zagros. Mùa hè nơi đây luôn khắc nghiệt. Mặt đất khô nóng. Khoảng sân trước nhà phủ đầy bụi. Còn những luống rau, những gốc cây nhỏ vẫn phải cố gắng sống dưới cái nắng gay gắt của từng ngày. Nhưng trong căn nhà ấy, cuộc sống của Sakina vẫn tiếp tục theo cách rất bình dị. Sáng nay, nhiếp ảnh gia đã mua cho Sakina một bóng đèn mới. Đó là chiếc bóng đèn để lắp vào căn bếp. Sau sự cố mất điện hôm trước, một vài bóng đèn trong nhà đã bị cháy. Dây nối cũng bị hỏng. Có thể với nhiều người, một chiếc bóng đèn chỉ là một món đồ nhỏ. Nhưng với Sakina, đó là ánh sáng trong căn bếp. Là thứ giúp cô nấu cơm khi trời tối. Cũng là một việc cần được sửa ngay, để cuộc sống bớt bất tiện hơn. Có lẽ trong những ngày tháng nhiều thiếu thốn, người ta mới hiểu được một món đồ nhỏ được thay mới, một sự giúp đỡ đúng lúc, đôi khi cũng khiến lòng mình ấm lên rất nhiều. Một lúc sau, Sakina ngồi bên cạnh Zoya. Cô nhẹ nhàng trải lại mái tóc cho con gái. Những lọn tóc rối được mẹ vuốt từng chút một. Rồi Sakina cẩn thận buộc tóc cho cô bé thật gọn gàng. Có thể đó chỉ là một việc rất bình thường của bất kỳ người mẹ nào. Nhưng nhìn Zoya ngồi ngoan để mẹ chải tóc, người ta lại không khỏi nghĩ về những tháng ngày trước đây. Trong quãng thời gian ở bên Karim, Zoya dường như ít khi được chăm sóc chu đáo. Mái tóc của cô bé có lúc rối bời. Việc gội đầu, chải tóc hay giữ cho con gọn gàng không phải lúc nào cũng được để ý, bởi Karim dường như không quan tâm nhiều đến những điều nhỏ bé trong cuộc sống của các con. Nhưng khi trở về bên mẹ, Zoya lại được Sakina chăm sóc bằng sự dịu dàng rất riêng. Không cần quần áo đắt tiền, không cần những món đồ xa hoa, chỉ cần một bàn tay mẹ nhẹ nhàng chải tóc, một ánh mắt đầy quan tâm. Những điều đó cũng đủ để một đứa trẻ cảm thấy mình được yêu thương. Có lẽ Sakina luôn muốn bù đắp cho Zoya, bù đắp cho những ngày cô bé phải thiếu đi sự chăm sóc. Và quan trọng hơn, Sakina muốn Zoya hiểu rằng dù cuộc sống của mẹ con cô còn khó khăn, thì bên mẹ, cô bé vẫn luôn có một mái nhà để trở về. Sakina lại quay sang chăm con trai Hakan. Cậu bé còn nhỏ. Giữa tiết trời nóng bức, Hakan dễ mệt và cần được nghỉ ngơi nhiều hơn. Sakina du con ngủ. Khi Hakan đã yên giấc, cô mới nhẹ nhàng bước ra ngoài sân. Có lẽ với một người mẹ, khoảnh khắc con ngủ yên cũng là lúc cô có thể tranh thủ làm thêm rất nhiều việc. Sakina bắt đầu dọn lại khoảng sân. Cô gom những thứ bừa bộn, sắp xếp lại đồ đạc, rồi mang nước ra tưới cho khu vườn nhỏ của mình. Khoảng vườn ấy không lớn, nhưng đó là công sức mà Sakina đã kiên trì giữ gìn từng ngày. Có những cây rau mới mọc, có những gốc cây đang cần thêm nước, có những mầm non vẫn cố vươn lên giữa khí hậu khô nóng của vùng núi. Có lẽ với cô, chăm một khu vườn cũng giống như nuôi lớn một hy vọng. Mỗi ngày tưới thêm một chút, mỗi ngày chờ một chiếc lá mới, một bông hoa mới hay một quả nhỏ bắt đầu hình thành. Dù chậm rãi, nhưng vẫn là sự sống. Trong lúc Sakina làm việc ngoài sân, Zoya cũng không đứng yên. Cô bé bước vào chuồng gà để kiểm tra. Đàn gà vẫn đang ríu rít trong góc sân. Zoya cẩn thận nhìn vào. Rồi cô bé vui vẻ phát hiện được 2 quả trứng mới. Zoya mang trứng ra đưa cho mẹ. 2 quả trứng không lớn, nhưng đó là thành quả của đàn gà mà Sakina đã nuôi dưỡng. Là chút thực phẩm cho bữa ăn hàng ngày. Và cũng là một niềm vui nhỏ của hai mẹ con. Sakina nhìn con gái, có lẽ trong lòng vừa vui, vừa thương. Zoya ngày nào còn bướng bỉnh, nghịch ngợm, giờ đã biết tự bước vào chuồng gà, biết kiểm tra trứng, biết mang những điều nhỏ bé ấy đến cho mẹ. Cô bé đang lớn dần lên, không chỉ lớn thêm về tuổi, mà còn lớn lên trong sự hiểu chuyện. Sau đó, Zoya lại phụ mẹ tưới nước cho khoảng sân. Cô bé cầm vòi nước, đôi lúc tưới cây, đôi lúc lại thích thú nhìn những tia nước bắn tung lên nền đất. Dù đã biết phụ giúp mẹ nhiều việc, Zoya vẫn là một đứa trẻ. Và như bao đứa trẻ khác,
Cô bé vẫn thích chơi với nước. Trong cái nắng mùa hè oi ả, một chút nước mát trên tay, một tia nước bắn ra sân, cũng có thể khiến cô bé cười vui. Và cũng khiến Sakina có thêm động lực để tiếp tục làm việc. Một lúc sau, Sakina bước ra mảnh đất nằm phía ngoài căn nhà. Đó là mảnh đất mà cô đang đặt rất nhiều hy vọng. Sau những bất ổn về chỗ ở, sau những lo lắng liên quan đến Karim, sau những ngày không biết căn nhà cũ có thể giữ được đến bao lâu, Sakina càng hiểu rằng cô cần một nơi ở ổn định cho các con. Cô đứng trên nền đất vẫn còn chưa hoàn chỉnh, rồi nói với nhiếp ảnh gia: tôi cần xem lại mảnh đất. Tôi cần biết phải dùng bao nhiêu vật liệu. Tôi cần xây một ngôi nhà lớn, có một phòng ngủ, phòng khách và nhà bếp. Tôi cần mời một người đến vẽ thiết kế. Những lời Sakina nói nghe rất thực tế, không phải là những ước mơ quá xa vời. Cô không nói đến một căn nhà thật đẹp hay thật rộng. Cô chỉ muốn có một mái nhà đủ dùng, có một phòng ngủ để các con được nghỉ ngơi, có một phòng khách để cả gia đình có thể ngồi bên nhau, có một gian bếp để cô nấu những bữa cơm nóng. Nhưng để có được những điều tưởng như đơn giản ấy, Sakina vẫn phải chuẩn bị rất nhiều. Nhiếp ảnh gia nghe Sakina nói, rồi lập tức tính toán cùng cô. Anh nói, chúng ta phải mua đủ vật liệu cần thiết. Trước hết là cát, gạch và xi măng nữa. Ngày mai tôi sẽ mời thợ đến. Câu nói ấy khiến Sakina có thêm một chút hy vọng. Bởi có những việc, khi chỉ một mình, người ta sẽ thấy rất nặng nề. Nhưng khi có ai đó đứng cạnh, cùng nhìn vào mảnh đất, cùng tính toán từng viên gạch, từng bao xi măng, con đường phía trước dường như cũng bớt cô đơn hơn. Sakina nhìn lại khoảng đất, rồi cô nói thêm, trước hết, chúng ta sẽ xây một nhà vệ sinh trên mảnh đất này nhé. Ngôi nhà cũ đã lấn sang mảnh đất mới ít nhất 2 mét. Có lẽ Sakina đã suy nghĩ rất kỹ. Cô hiểu rằng trước khi xây căn nhà lớn, những công trình cần thiết nhất phải được làm trước. Một nhà vệ sinh tuy nhỏ, nhưng lại là điều không thể thiếu cho cuộc sống của một gia đình. Và chuyện căn nhà cũ lấn sang phần đất mới cũng cần được tính toán rõ ràng. Bởi Sakina không muốn sau này, khi bắt đầu xây dựng, lại xảy ra thêm một tranh chấp khác. Cô đã trải qua quá nhiều chuyện về đất đai, quá nhiều lần phải sống trong nỗi lo một ngày nào đó mình và các con sẽ mất đi nơi ở. Vì vậy lần này, Sakina muốn mọi thứ phải rõ ràng, phải đo đạc cẩn thận, phải xây dựng từng phần đúng trên mảnh đất của mình. Sau khi đứng xem lại mảnh đất bên ngoài, Sakina quay trở vào căn nhà nhỏ của mình. Nhưng vừa bước qua cánh cổng, cô bỗng khựng lại. Karim đã đứng trong sân từ lúc nào không hay. Sự xuất hiện bất ngờ ấy khiến Sakina giật mình. Sakina lập tức hỏi Karim, sao anh lại vào trong nhà tôi? Karim liền đáp bằng giọng lạnh lùng, nhà này là của tôi. Cô quay sang Karim, sao anh lại đánh thức Hakan dậy? Anh đã làm Hakan thức giấc. Karim lại thản nhiên đáp, Hakan tự thức dậy mà. Karim quay sang Zoya. Giọng anh bỗng trở nên mềm mỏng hơn. Con gái, chúng ta đi mua sắm nhé. Con gái, đi cửa hàng với Rachel đi. Nhưng Zoya lập tức lắc đầu. Cô bé nói, con không muốn. Karim vẫn tiếp tục dỗ dành. Đi nào, bố sẽ cho con tiền mua thứ con thích. Nhìn con gái lúng túng giữa hai người lớn, Sakina không ép con phải lựa chọn. Cô chỉ nhẹ nhàng hỏi, con gái, con có muốn đi cùng bố không? Zoya vẫn đáp rằng cô không muốn đi. Nhưng Karim không chấp nhận điều đó. Anh nói với Sakina, tôi đến để đón Zoya. Cô không có quyền ngăn cản. Bầu không khí trong sân lập tức trở nên căng thẳng. Sakina nhìn Karim, vừa tức giận vừa bất lực. Cô trách anh, sao anh lại để con cho Code trông? Anh thật vô trách nhiệm. Karim lập tức phản bác, chính cô khiến Zoya không đến tìm tôi. Zoya rồi cũng sẽ tự bỏ cô thôi. Rồi Karim quay sang Zoya, nói chuyện với mẹ đi, rồi chúng ta sẽ đi. Vì vậy, Sakina đưa Zoya vào trong nhà để soạn đồ. Giọng cô chậm lại, nhưng đầy xót xa. Lại đây, mang quần áo của con theo. Đó là quần áo của con. Tất cả là quần áo của con, Asam và Rachel. Đó là sự bất lực của một người mẹ. Muốn giữ con ở lại, nhưng vẫn phải chuẩn bị từng món đồ cho con trước khi con bước ra khỏi nhà. Ngoài sân, Karim vẫn không dừng lại.
Anh nhìn Sakina rồi nói, nếu cô sống cùng tôi, cuộc sống của cô bây giờ đã không như thế này. Sakina đáp lại, im đi, đồ điên. Nhưng Karim lại tiếp tục đe dọa, nếu cô không dọn ra ngoài, tôi sẽ đập phá căn nhà này. Cô mau dọn đi đi. Nghe đến đó, Sakina không thể kiềm được sự phẫn uất. Cô trách Karim là kẻ đê tiện. Trước khi Zoya bước ra khỏi nhà, Sakina dặn con gái. Giọng cô có thể run lên vì lo lắng, nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh. Con nhớ chăm sóc các em cẩn thận nhé. Đó là điều Sakina lo nhất. Không phải những lời đe dọa của Karim, không phải căn nhà có thể bị đập phá, mà là Zoya, Asam và Rachel. Những đứa trẻ đang lớn lên giữa quá nhiều mâu thuẫn của người lớn. Sakina đứng lại trước cửa, và trước mặt cô là Karim. Người vẫn không ngừng dùng những lời nói nặng nề để ép cô phải khuất phục. Nhưng dù trong lòng đau đến đâu, Sakina vẫn cố đứng vững. Bởi cô hiểu rằng, nếu cô gục ngã lúc này, thì những đứa trẻ của cô sẽ không còn ai để dựa vào. Và vì vậy, Sakina vẫn phải tiếp tục mạnh mẽ. Không phải vì cô không biết sợ, mà bởi cô không còn được phép bỏ cuộc. Sau khi Karim đưa Zoya rời khỏi căn nhà nhỏ, Sakina lặng lẽ quay trở vào trong. Khoảng sân vừa rồi vẫn còn nguyên sự ngột ngạt của những lời đe dọa. Cánh cổng đã khép lại, bóng dáng Zoya cũng dần khuất xa. Nhưng đối với Sakina, dường như một phần trái tim cô đã đi theo con gái. Ánh mắt trống rỗng. Rồi Sakina quay sang nhiếp ảnh gia, nói bằng giọng nghẹn lại, Zoya đi rồi. Chỉ một câu nói ngắn ngủi ấy thôi, nhưng lại chứa đựng quá nhiều đau đớn. Bởi với một người mẹ như Sakina, Zoya không chỉ là con gái. Cô bé là một phần máu thịt, là người đã ở bên Sakina trong những tháng ngày khốn khó nhất, là đứa trẻ từng cùng mẹ sống giữa núi sâu, cùng trải qua những bữa cơm thiếu thốn, những ngày mưa gió, và cả những khoảng thời gian mà Sakina gần như phải một mình chống chọi với tất cả. Sakina biết Karim sẽ có thể đến đón Zoya. Cô biết mình khó có thể giữ con gái ở lại khi Karim cứ liên tục dùng quyền làm cha để ép buộc. Nhưng biết là một chuyện, còn tận mắt nhìn con bước ra khỏi căn nhà lại là một nỗi đau hoàn toàn khác. Khóe mắt Sakina đỏ hoe. Có lẽ cô đang cố không khóc, không phải vì cô không đau, mà bởi Sakina hiểu rằng mình không thể để nỗi đau ấy kéo mình ngã xuống. Trong nhà vẫn còn Hakan, và phía trước cô vẫn phải tiếp tục lo cho một mái nhà mà mẹ con cô có thể thật sự yên ổn sinh sống. Một lúc sau, Sakina cố lấy lại bình tĩnh. Cô quay sang nói với nhiếp ảnh gia, có lẽ 2 tháng nữa tôi mới nhận được tiền, nhưng bây giờ tôi phải mua vật liệu trước. Nghe câu nói ấy, người ta mới hiểu. Dù Zoya vừa rời đi, dù lòng Sakina đang rối bời, cô vẫn không thể cho phép mình dừng lại. Bởi thời gian không chờ cô, Karim cũng không chờ cô. Anh ta có thể đến bất cứ lúc nào, có thể tiếp tục gây áp lực, có thể dùng căn nhà cũ, đất đai, hay những lời đe dọa để ép mẹ con Sakina phải rời đi. Vì vậy, Sakina phải xây nhà mới thật sớm. Không phải vì cô muốn có một căn nhà thật đẹp để khoe với ai, mà vì cô cần một nơi thuộc về mình. Một nơi để không ai có thể dễ dàng bước vào sân rồi nói rằng cô phải rời đi. Nhiếp ảnh gia nhắc Sakina, 4 tháng nữa chúng ta phải trả tiền đất. Câu nói ấy khiến mọi chuyện càng trở nên cấp bách hơn. Tiền đất vẫn phải trả, vật liệu xây dựng vẫn phải mua, thợ xây cũng cần được tìm. Trong khi hiện tại, Sakina vẫn chưa có khoản tiền mà cô đang chờ nhận. Sakina thở dài rồi nói, nhưng hiện giờ không có tiền. Nhiếp ảnh gia, gọi người mang cát đến đi. Đó là quyết định của một người phụ nữ đang bị dồn vào hoàn cảnh rất khó khăn. Cô không có đủ tiền. Cô biết những tháng tới sẽ còn nhiều áp lực. Nhưng cô cũng hiểu rằng, nếu không bắt đầu từ bây giờ, thì mảnh đất mới sẽ mãi chỉ là một khoảng đất trống. Còn mẹ con cô vẫn sẽ tiếp tục sống trong cảnh bất an. Nhiếp ảnh gia hỏi Sakina, cần mua bao nhiêu viên gạch? 1000 viên có đủ không? Sakina suy nghĩ một lúc, rồi cô đáp, tôi nghĩ là không đủ. Tìm một người thợ lành nghề đến đi. Tôi muốn xây một ngôi nhà đẹp hơn. Nghe đến đây, có lẽ nhiều người sẽ thấy Sakina đang mơ ước quá lớn, trong khi cuộc sống của cô vẫn còn quá nhiều thiếu thốn. Nhưng thật ra,
Điều cô mong muốn rất giản dị. Cô chỉ muốn một căn nhà chắc chắn hơn. Một ngôi nhà có đủ chỗ cho các con ngủ. Có một gian bếp để nấu cơm. Có một nơi để tránh cái nóng của mùa hè. Tránh những cơn mưa lạnh. Và tránh cả cảm giác bất an khi Karim bất ngờ xuất hiện. Sakina muốn xây một căn nhà đẹp hơn. Không phải để sống xa hoa, mà để những đứa trẻ của cô không phải tiếp tục lớn lên trong cảnh tạm bợ. Dù Zoya đã rời đi, cuộc sống của Sakina vẫn không thể dừng lại. Hakan vẫn cần mẹ chăm sóc. Căn nhà vẫn cần được dọn dẹp. Khu vườn vẫn cần tưới nước. Đàn gà vẫn cần cho ăn. Mảnh đất mới vẫn cần được chuẩn bị từng ngày. Có lẽ đó chính là sự mạnh mẽ của Sakina. Cô có thể đau, có thể nhớ con đến mức nghẹn lòng, nhưng cô vẫn phải đứng dậy, vẫn phải tiếp tục làm những việc cần làm. Bởi Sakina hiểu rằng một ngày nào đó Zoya có thể trở về. Và khi con gái trở về, cô muốn con thấy rằng mẹ vẫn còn ở đây. Vẫn có một mái nhà, vẫn có một nơi an toàn để con bước vào. Một lúc sau, nhiếp ảnh gia cũng nhắc Sakina về việc quay video. Anh nói rằng nền tảng không cho phép đăng những cảnh trẻ con thay quần áo, bởi đó là những hình ảnh nhạy cảm, dễ khiến video bị hạn chế hoặc không được phát sóng. Sakina nghe vậy rồi nói rằng cô đã từng nhận được nhiều lời nhắc nhở. Không chỉ vì những cảnh có trẻ con, mà còn vì những đoạn căng thẳng liên quan đến Karim và Murad. Những lần cãi vã, những lúc xô xát, những cảnh quá hỗn loạn đều có thể khiến nội dung bị hạn chế. Vì thế, khi đăng video, một số phân cảnh đã phải được cắt bớt. Có lẽ đối với Sakina, đó cũng là một điều không dễ dàng. Bởi những gì xảy ra trong cuộc sống của cô đều là những chuyện thật mà cô đã phải đối mặt. Nhưng đôi khi, để giữ lại được câu chuyện, người ta cũng phải học cách lược bớt đi những khoảnh khắc quá đau lòng. Sau đó, Sakina lại nhắc đến sức khỏe của mình. Cô nói rằng cơ thể đang bị dị ứng và cô cũng phải uống thuốc đau dạ dày. Bởi nếu để tình trạng kéo dài, cô sợ dạ dày của mình sẽ trở nên nghiêm trọng hơn. Nghe Sakina nói vậy, người ta càng thấy thương cô hơn. Bởi dường như cô không chỉ chịu những áp lực về tinh thần, mà cơ thể cũng đang dần mệt mỏi. Sau quá nhiều ngày lo lắng, lo cho con, lo đất đai, lo tiền bạc, lo căn nhà mới, lo những lần Karim tìm đến gây chuyện. Có những nỗi mệt không thể nhìn thấy ngay, nhưng nó tích lại từng ngày. Trong những đêm khó ngủ, trong những bữa ăn qua loa, trong những lần Sakina phải cố gắng mạnh mẽ, dù bên trong đã gần như kiệt sức. Dưới ánh nắng vùng núi Zagros, Sakina vẫn ở đó. Phía sau cô là căn nhà nhỏ đã đầy kỷ niệm. Phía trước cô là mảnh đất còn ngổn ngang, và một tương lai chưa biết sẽ ra sao. Zoya đã rời đi, nhưng Sakina vẫn phải tiếp tục xây dựng, tiếp tục chăm Hakan, tiếp tục giữ lấy hy vọng. Bởi với một người mẹ, dù đau đến đâu, dù bị lấy đi một phần yêu thương đến mức nào, cô vẫn sẽ cố gắng dựng lên một mái nhà. Để một ngày nào đó, khi những đứa trẻ của cô cần quay về, chúng vẫn còn một nơi có mẹ đứng đợi.